Xin chào các em, chào mừng các em đến với Loigiaihay.com. Hôm nay, cô và các em hãy cùng nhau hoàn thành các bài tập trong Review 3, Units 6, 7, 8, trang 42-43, sách giáo khoa tiếng Anh lớp 12 chương trình mới. Phần 1, Language, Vocabulary. 1. Use the correct form of the words in the box to complete the sentences. A word may be used more than once. Sử dụng dạng đúng của từ ở trong hộp để hoàn thành các câu sau. Một từ có thể được sử dụng nhiều hơn một lần. Ở đây, chúng ta có các từ trong hộp như sau. Android, con robot có hình dáng giống người. Robot, con robot. Extinction, tuyệt chủng. Probation, thử việc. Quality, chất lượng. Nhiệm vụ của các bạn đó chính là điền dạng đúng của từ vào 6 câu dưới đây, sao cho phù hợp với ngữ pháp và ngữ cảnh. Chúng ta bắt đầu làm từ câu 1. 1. My brother Ming has the of a good leader. Từ phù hợp chính là qualities. My brother Ming has the qualities of a good leader. Ming, anh trai tôi có những phẩm chất của một nhà lãnh đạo giỏi. Tiếp theo, the new working in the customer service apartment looks so real that many people has mistaken her for a human being. Từ phù hợp chính là Android. The new android working in the customer service department looks so real that many people have taken her for a human being. Robot mới hoạt động trong bộ phận dịch vụ khách hàng trông thực tế đến mức mà nhiều người đã nhầm lẫn nó với con người. Number 3. Some people support the idea of revising species, but others are against this idea. Từ phù hợp chính là extinction, nhưng ở đây chúng ta thấy là trước danh từ, do vậy chúng ta sẽ điền ở dạng tính từ chính là extinct. Some people support the ideas of revising extinct species, but others are against this idea. Một số người ủng hộ ý tưởng khôi phục các loài đã tuyệt chủng, nhưng những người khác lại chống lại ý tưởng này. 4. One day, medical will replace human surgeons and perform complex surgical procedures. Ở đây, từ phù hợp chính là robots. Các bạn lưu ý chúng ta để số nhiều, bởi vì thay thế cho số nhiều. One day, medical robots will replace human surgeons and perform complex surgical procedures. Một ngày, các robot y học sẽ thay thế các bác sĩ phẫu thuật con người và thực hiện các thủ thuật phẫu thuật phức tạp khác. 5. Many touchscreen mobile devices such as smartphones and tablet computers use the operating system. Từ phù hợp đây chính là Android. Many touchscreen mobile devices such as smartphones and tablet computers use the Android operating system. Nhiều thiết bị di động màn hình cảm ứng như điện thoại thông minh và máy tính bảng sử dụng hệ điều hành Android. Android là tên riêng. Number 6. New employees can put on a period to see if they are suitable for the position. Ở đây, từ phù hợp chính là probation. New employees can be put on a probation period to see if they are suitable for the position. Nhân viên mới có thể được đưa vào một giai đoạn thử việc để xem liệu họ có phù hợp với vị trí hay không. Bây giờ chúng ta cùng nhau chuyển sang bài thứ 2. Two, complete the following table, then use the words in the table to complete the sentences.
hoàn thành bảng dưới đây, sau đó thì sử dụng các từ ở trong bảng để hoàn thành các câu sau. Ở đây chúng ta có một bảng bao gồm có các từ loại danh từ, tính từ, động từ và các từ được điền sẵn ở đây. Nhiệm vụ của chúng ta đó là phải tìm các dạng, các loại từ tương ứng và sau đó thì điền những cái từ đó sao cho phù hợp về mặt ngữ pháp và ngữ cảnh vào 6 câu dưới đây. Bây giờ chúng ta cùng làm phần bảng trước. Evolutionary, tính từ, danh từ sẽ là evolution. Động từ sẽ là evolve. Câu thứ 2, tính từ là conserved. Danh từ sẽ là conservation. Động từ sẽ là conserve. Tiếp theo, động từ là diversify. Tính từ sẽ là diverse. Danh từ sẽ là diversity. Tiếp theo, chúng ta hoàn thành các câu. Number 1. In spite of the importance of biodiversity, efforts are not strong enough. Từ phù hợp chính là conservation. Conservation. In spite of the importance of biodiversity, conservation's efforts are not strong enough. Mặc dù nhận thấy được tầm quan trọng của sự đa dạng sinh học, nhưng các nỗ lực bảo tồn chưa đủ mạnh. Câu thứ 2. In his book On the Origins of Species, published in 1859, Charles Darwin first formulated the theories of by natural selection. Ở đây, từ phù hợp chính là evolution. In his book On the Origins of Species, published in 1859, Charles Darwin first formulated the theories of evolution by natural selection. Tức là trong cuốn sách về nguồn gốc của các loài xuất bản vào năm 1859, Charles Darwin đã đưa ra thuyết tiến hóa bằng chọn lọc tự nhiên. Câu thứ 3. Species or species richness is especially important to life on Earth. Ở đây, từ phù hợp chính là diversity. Species diversity or species richness is especially important to life on Earth. Có nghĩa là sự đa dạng về loài hay sự phong phú loài đặc biệt quan trọng đối với sự sống trên trái đất. For, I think the best way to wild animals and plants is to protect their habitats. Ở đây chúng ta cần điền một động từ và phù hợp chính là conserve. Chưa có động từ là để diễn đạt mục đích gì đó, để làm gì đó. I think the best way to conserve wild animals and plants is to protect their habitats. Tôi nghĩ cách tốt nhất để bảo vệ động vật hoang dã là bảo vệ môi trường sống của chúng. Tiếp theo. 5. Although humans share a common ancestor with some primates, they did not from apes, gorillas, or chimps. Ở đây, từ phù hợp chính là động từ evolve. Although humans share a common ancestors with some primates, they did not evolve from apes, gorillas, or chimps. Mặc dù con người có chung tổ tiên với một số loài linh trưởng, nhưng họ không tiến hóa từ khỉ, khỉ đột hay tinh tinh.
Tiếp theo, chúng ta chuyển sang câu số 6. Sick. Approximately 2.2 million species of plants and animals have been found in our oceans, so you can imagine how they are. Từ phù hợp đây chính là diverse. Approximately 2.2 million species of plants and animals have been found in our oceans, so you can imagine how diverse they are. Có khoảng 2,2 triệu loài thực vật và động vật được tìm thấy trong đại dương của chúng ta. Vì vậy, bạn có thể tưởng tượng rằng chúng đa dạng như thế nào. Chúng ta chuyển sang bài 3. Pronunciation. Listen to part of the conversation below and mark the stressed syllables in the sentences. Then listen to the conversation again and practice it with a partner using appropriate sentence stress. Các bạn sẽ nghe một phần của cuộc trò chuyện dưới đây và đánh dấu vào những âm tiết được nhấn mạnh trong câu. Sau đó, lắng nghe cuộc trò chuyện một lần nữa và luyện tập với người bạn của mình, sử dụng nhấn mạnh câu thích hợp. Review 3. Page 42. Language. Pronunciation. Activity 3. Listen to parts of the conversation below and mark the stressed syllables in the sentences. Then, listen to the conversation again and practice it with a partner, using appropriate sentence stress. What should I do to make a good impression on the job interviewer? Ở đây, chúng ta sẽ nhấn vào các âm sau. What? Do. Make. Impression. Job. Interviewer. I think the most important thing is to demonstrate your strong communication skills. My strong communication skills? Tiếp theo, chúng ta sẽ nhấn vào các âm think, most, important, think, demonstrate, strong, communication, skills, strong, communication, skills. I'm not sure whether I have any. What exactly do you think I need to do? Not sure. Have. Exactly. Think. Need. Do. Well, do things like listening attentively, speaking confidently, making eye contact, and asking questions when appropriate. Nhấn vào các âm things, listen, listening, attentively, speaking, confidently, making eye contact, asking questions, appropriate. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau luyện tập sử dụng những cái trọng âm câu. Student, what should I do to make a good impression on the job interviewer? Career advisor, I think the most important thing is to demonstrate your strong communication skills. Student, my strong communication skills? I'm not sure whether I have any. What exactly do you think I need to do? Career advisor, well, do things like listening attentively, speaking confidently, making eye contact, and asking questions when appropriate.
Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong bài 3. Chuyển sang mục grammar. Bài 4. Work with a partner. Practice asking questions and giving answers using the future perfect and the prompts below. Làm việc cùng người bạn của mình, luyện tập hỏi những câu hỏi và đưa ra câu trả lời, sử dụng thì tương lai hoàn thành và những gợi ý sau. Ở đây chúng ta có một example. How many monkeys rescue center release bike forest by the end of this month? Chúng ta sẽ chuyển thành How many monkeys will the rescue center have released back into the forest by the end of this month? They have released 35 by then. Tương tự như vậy, cùng với những kiến thức chúng ta đã học ở trong mục language, bây giờ các bạn hãy chuyển những câu sau về dạng thì tương lai hoàn thành. Chúng ta bắt đầu nhé. Câu 1. 1. How many pages write by tomorrow? 5 pages. Chuyển thành How many pages will you have written by tomorrow? Trả lời thành I'll have written 5 pages by then. Two. How many trees class plant by the end of the day? 100. Chuyển thành How many trees will our class have planted by the end of the day? How many trees will our class have planted by the end of the day? Chuyển thành We'll have planted 100 by then. Number 3. How many robots AI company invent by the end of the year? 8. Chuyển thành How many robots will the AI company have invented by the end of the year? How many robots will the AI company have invented by the end of the year?
Chúng ta chuyển thành câu trả lời là they'd have invented it by then. For how long this rhino leave rescue center by the end of this year? 5 years. Chuyển thành how long will these rhinos have lived in the rescue center by the end of this year? Trả lời là they'll have lived there for 5 years by then. Phải. How many applications company received by January the 3rd? 200. Chúng ta chuyển thành how many applications will the company have received by January the 3rd? Trả lời là they'll have received 200 by then. Sick. How many animals rescue center save and take in by this time next year? Hundreds. Chúng ta chuyển thành how many animals will the rescue centers have saved and taken in by this time next year? How many animals will the rescue center have saved and taken in by this time next year? Câu
câu trả lời sẽ là they'll have saved and taken in hundreds of them by then. Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong bài 4. Chuyển sang bài 5. Complete the sentences using the correct forms of the verbs in the box. Hoàn thành những câu sau sử dụng dạng đúng của động từ ở trong hộp. Ở đây chúng ta có các động từ sau: pull out, nhổ ra; steal, ăn trộm; design, thiết kế; publish, phát hành; repair, sửa chữa; service, phục vụ. 1. My brother got his laptop as it was still under warranty. Ở đây chúng ta thấy rằng đây là cấu trúc của nguyên nhân bị động. Do vậy, động từ phù hợp sẽ là serviced. Máy tính xách tay của anh trai tôi đang được kiểm tra sửa chữa bởi vì nó vẫn đang ở trong thời gian bảo hành. Tiếp theo, number 2. The company had some AI experts on the malfunctions in their robots. Từ phù hợp chính là repair. Đây là cấu trúc nguyên nhân chủ động. The company had some AI experts repair on the malfunctions in their robots. Công ty có một số chuyên gia AI sửa chữa tất cả các trục trặc ở trong robot của họ. Number 3. I had my report on biodiversity in a scientific journal. Ở đây, từ phù hợp chính là published. Chúng ta phải để động từ này về dạng quá khứ phân tử, do đây là cấu trúc nguyên nhân bị động. Tôi đã có các báo cáo của mình về độ đa dạng sinh học được công bố trên các tạp chí khoa học. Tiếp theo, 4. Your tooth is very decayed. You should have it. Ở đây chúng ta sẽ điền là pulled out. Pulled out. Đây chính là cấu trúc nguyên nhân bị động. Your tooth is very decayed. You should have it pulled out. Tức là răng của bạn bị sâu, bạn nên nhổ nó đi. 5. The team leader got his computer programmers a new model of domestic robots. Đây, động từ phù hợp cần điền chính là to design để thể hiện sự sai khiến. The team leader got his computer programmers to design a new model of domestic robots. Có nghĩa là đội trưởng đã sai khiến, tức là đã yêu cầu những cái người lập trình máy tính của anh ta thiết kế ra một mẫu robot trong nhà mới. 6. The man has his new smartphone on the train last week. Ở đây chúng ta thấy rằng từ phù hợp cần điền chính là steal, nhưng chuyển sang quá khứ phân từ thành stolen để thể hiện nguyên nhân bị động. The man has his new smartphone stolen on the train last week. Người đàn ông đã bị lấy cắp điện thoại thông minh khi ở trên tàu tuần trước. Bây giờ chúng ta chuyển sang bài số 6. Six. Complete the sentences reporting what was said. Hoàn thành những câu sau, tường thuật lại những điều đã được nói đến. Áp dụng cấu trúc của câu tường thuật, chúng ta sẽ chuyển 6 câu sau sang dạng câu tường thuật. 1. Spend more time studying and less time playing games. My mother told. Các bạn có thể chuyển thành My mother told me to spend more time studying and less time playing games.
2. Would you tell us about the importance of species diversity for all forms of life? Chuyển thành The students asked the scientists to tell them about the importance of species diversity for all forms of life. Three, you mustn't harm the environment or disturb the balance of the ecosystem. Chuyển thành These environmentalists told the business community not to harm the environment or disturb the balance of the ecosystem. The environmentalists told the business community not to harm the environment or disturb the balance of the ecosystem. Four, can you show me your reports on wildlife, please? Chuyển thành The teacher asked the students to show him or her their reports on wildlife. Five, I'll help you with your research into the latest generations of androids. Chuyển thành My brother offered to help me with my research into the latest generations of androids. My brother offered to help me with the latest generation of androids. Six,
I would learn how to use the new smartphone apps if I were you. Chuyển thành These AI experts advise the students. To learn how to use the new smartphones app. The AI experts advise the students to learn how to use the new smartphone apps. Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong bài 6, chuyển sang bài 7. 7. Turn the following sentences into reported speech using the reported verbs warn, suggest, promise, explain, advise, remind. Các bạn hãy chuyển những câu sau về dạng câu gián tiếp, sử dụng các động từ trần thuật. Ở đây chúng ta có 5 câu. Và ví dụ: Our visits to the Animal Rescue Center will be postponed to next week, said the teacher. Chuyển thành The teacher explained that their visits to the Animal Rescue Center would be postponed to the following week. Ở đây chúng ta bắt đầu chuyển sang câu 1. 1. Don't forget to drop into the robot shop on the way home, said Minh to Quang. Chúng ta chuyển thành Minh reminded Quang to drop into the robot shop on the way home. Minh reminded Quang to drop in drop into the robot shop on the way home. Tức là Minh nhắc Quang ghé qua cửa hàng robot trên đường về nhà. Number 2. I think you should write a report on the seller, says my mother. Chúng ta chuyển thành My mother advised me to write a report on the seller. Tức là mẹ khuyên tôi nên viết báo cáo về Sala. Three. Don't pull the cat's tails or it will scratch you, the old lady said to him. Chúng ta chuyển thành The old lady warned him not to pull the cat's tail or it would scratch him.
tức là người phụ nữ lớn tuổi cảnh báo cậu bé đừng véo vào đuôi của con mèo, hoặc là nó sẽ cào cậu ấy. Tiếp theo, 4. I work harder to get good qualifications. Xét Hương. Chúng ta chuyển thành Hương promised to work harder to get good qualifications. Five. How about activating the next generation robot? Says the team leader. Chúng ta sẽ chuyển thành The team leader suggests activating the next generation robot. Tức là đội trưởng đề nghị kích hoạt robot thế hệ tiếp theo. Vậy là cô và các em đã hoàn thành các bài tập trong Language Review 3, sách giáo khoa tiếng Anh lớp 12 chương trình mới. Các em hãy truy cập vào trang Loigiaihay.com để xem chi tiết các bài giảng khác. Chúc các em học tập tốt và hẹn gặp lại trong các video bài giảng tiếp theo.